Xin chào các bạn, mình sẽ làm sandwich 3 tầng. Mọi người hãy theo dõi cách mình làm nhá. Nguyên liệu gồm có bánh mì, lườn gà, thịt xông khói, phô mai lát, xà lách, dưa chuột, cà chua và sốt mayonnaise. Đầu tiên bạn Bo sẽ cho bánh mì vào lò nướng nhé. Bây giờ mình sẽ cắt dưa chuột nha. Giờ mình sẽ cắt cà chua nha. Mình sẽ cắt xà lách sau. Bây giờ xà lách xong rồi bây giờ mình sẽ làm cái phần thịt nhá. Vì cắt thịt khó nên bố mình sẽ giúp mình nhá. Mình sẽ cắt hộ đầu bếp nhỏ phần thịt nhá. Phần thịt này thì mọi người không cắt lát nhá. Đấy, cắt lát như thế này, không dày quá nhá. Bây giờ mình sẽ rắc gia vị nhá. Mình sẽ rán trứng và thịt gà và thịt ba chỉ nhá. Bây giờ mình sẽ quét sốt bánh mì nhé, dẫn con quét một lần. Quét hết luôn à? Đấy. Quét hết luôn. Đấy. Sốt này có màu hồng thì mình chọn 2 thìa mayonnaise và 1 thìa ketchup. Mình làm cho 3 người ăn sẽ có 9 bánh mì, mỗi sốt sẽ có 3 cái nhá. Mình sẽ đặt rau lên đầu tiên nhá. Tiếp đến là cà chua và dưa chuột nhé mọi người ơi. Tiếp đến là gà và trứng nha. Giờ mình sẽ đậy lên nhá. Rồi. Sẽ đặt tiếp sau lên nhá. Giờ mình sẽ đặt bacon và cheese nhá. Bây giờ mình sẽ đặt cheese vào nhá. Đặt cheese xong mình sẽ đặt nước rửa bánh mì vào nhá. Bây giờ Bo đã làm xong sandwich 3 tầng với mọi người nhìn có thấy ngon không? Bây giờ mình sẽ chuẩn bị thưởng thức đây. Mình đói lắm rồi. Nếu mọi người ăn sandwich 3 tầng nhá. Khi ăn thì mọi người đã ấn xuống nhá.
Mời mọi người nha. Mình đã ăn đến miếng cuối cùng rồi, rất là ngon nha. Cảm ơn các bạn đã xem video mình nha.